Ok, ở bài học tiếp theo chúng ta sẽ tạo ra một cái hiệu ứng random các chữ như này nhá. Đó, nó hiển thị lên như thế này. Ok, mỗi số sẽ là một màu và sẽ là một tích nhá. Thì ok, mình sẽ hướng dẫn mọi người cách làm được cái bài tập đơn giản này nhá. Tiếp theo chúng ta sẽ tạo một cái xoay mới ra sẽ như này nha các bạn. Đó. Trong cái hình này chúng ta sẽ vào đây, vào layer, vào đâu nhỉ, vào cây layer, vào property, ta tạo ra button nhá. Đó, chúng ta thấy phẩy đi, chúng ta sẽ tạo liên tục cho mình 3 cái button nhá. Ok, chúng ta sẽ tạo cho mình 3 cái button đi để cho mình nó thay đổi mà. Đây, đầu tiên là sẽ tạo một cái com nhá. Sau đó mình vào property, mình tạo ra 3 cái button nó sẽ như này nhá. Khi đấy thì nó bị lỗi thì chúng ta phải như này. Như đấy chúng ta phải đặt một cái trường hợp nó là như này nhá. Ta sẽ phải đổi tên nó thành 0 này. Ở đây button này mình sẽ cho nó button ở đây là 1 này. Ở đây mình sẽ cho button nó là 2 này, tương đương với trục Z này. Ok. Đó, khi đấy thì mình sẽ nó sẽ được như hình nhá. Như ví dụ như ở đây button thì ví dụ mình cho cái button ở đây thì là mình cho cái này đi. Mình cho cái này cái chỉ số giữa mình trừ đi 200 này ạ, được chưa? Đó. Thì lập tức là nó sẽ bị lệch đó. Chúng ta sẽ thấy là vị trí này 30 này sẽ bị lệch này. Ok. Nhưng ở đây thì là mình sẽ không sửa cái 200 này. Cái y thì mình sẽ không sửa nhá. Mình sẽ chỉ sửa mỗi cái Z này thôi. Cái chỉ số Z này ấy, ví dụ như ở đây mình cho cộng thêm 600 đi. Thực ra thì nó là cộng 500 đi. Thì là cái chỉ số nó thu vào. Ok chưa? Đầu tiên chúng ta tạm thời nói với nhau về 3 cái button như này đã nhá. Ok. Tiếp theo nữa thì mình sẽ sửa thử cái ô 500 đi nha. Mình sẽ vào property này, vào number. Rồi vào property này, mình sẽ quét thử cái 500 này đi nha. Mình sẽ vào cái random number này, được chưa? Mình sẽ vào cái random number này nha. Sau đó mình sẽ chọn cái chỉ số random này. Thì phần mềm nó sẽ báo nó bị lỗi đúng không? Thì đấy chúng ta sẽ phải sửa hai cái chỉ số này lại giúp mình nha. Ở đây ví dụ như mình sẽ sửa thành -1 và 1 này. Thì khi đấy phần mềm nó sẽ không bị lỗi nữa. Khi đấy thì mình sẽ được một cái chỉ số nó sẽ thành như này nhá. Thì ở cái xoay này thì mình ví dụ mình đặt tên nó là 10 đi. Được chưa? Sau đó thì mình sẽ Ctrl D ra. Được chưa? Mình sẽ Ctrl D cái chỉ số này ra. Thì sau đó thì mình giữ nguyên cái chỉ số này. Thì ở đây nhá, mình sẽ kéo thêm cái chức năng fill. Fake này. Ok, thì khi đấy thì mình vào cái com này đi. Mình sẽ tìm cái hiệu ứng fill nhá. Mình sẽ vào cái hiệu ứng fill. Mình sẽ kéo xuống cái vị trí của cho cái thằng số 11 này. Ok, mình sẽ đổi nó thành màu đỏ nhá. Đó, thì khi đấy ở đây mình đang trường hợp nhá, mình sẽ để nó thành màu đỏ nhá. Ok, thì cái đấy mình sẽ có được hai fill như này rồi, hai xoay nó sẽ như này nhá. Thì hiển nhiên là khi đấy chúng ta sẽ có được cái hiệu ứng nó nhấp nháy như này nha. Đó. Thì do cái mình thay đổi trên chế độ trên fill thì khi chúng ta làm chế độ random thì nó sẽ được nhấp nháy như này nha. Ok. Tiếp theo nữa thì mình sẽ copy thêm hàng loạt các xoay nữa như này nhá. Và mình sẽ đổi màu cho nó nha. Ok, mình sẽ đổi màu cho nó. Mình sẽ đổi màu cho nó. Thì khi đấy thì mình sẽ có được cái hiệu ứng như này. Đó, nó sẽ nhấp nháy như này nha. Đó. Khi đấy mình sẽ có được các hiệu ứng nó nhấp nháy như này. Ok. Ok nha, tiếp theo nữa chúng ta sẽ đổi màu cho nó, chẳng hạn ví dụ như ở đây mình cho cái text này đi. Mình cho cái text này thành là 10 đi. Mình sẽ phải di chuyển nó vào trong đây. Mình xóa cái text này đi. Chưa? Tiếp theo nữa thì mình bắt đầu sẽ ấn cái text vào đây. Chưa? Mình sẽ cho nó hiển thị lên như này nha. Ví dụ như ở đây mình cho nó thành số 10.
bạn thấy ok chưa? Mình cho nó thành số 10 đi. Mình sẽ kéo cái text số 10 này xuống, được chưa? Ở đây mình sẽ đổi tên nó đi 10. Thì ở đây nhá, mình chọn hai cái này, mình cần Ctrl Shift C, được chưa? Mình sẽ đặt tên nó thành com 10 nha. Tương tự vậy thì mình sẽ làm cho thành 17 cái com nhá, từ 10 đến 17 nó thành một com như vậy nhá. Tương tự như này, mình sẽ gõ nó sang đây chẳng hạn, được chưa? Mình sẽ cho nó thành màu ở đây màu vàng đi, thì text nó thành màu vàng đi, thì mình sẽ gõ nó thành 11 chẳng hạn, được chưa? Khi cái text nó thành 11 thì mình đổi tên nó đi, mình sẽ đổi nó thành 11, được chưa? Mình sẽ ấn Ctrl Shift C đúng không? Mình sẽ đổi nó thành 11. Chưa? Thì khi đấy các bạn thể thấy là sang U2 này, đó nó sẽ như này. Sang U11 thì nó sẽ được như này nha. Ok chưa? Đó, chúng ta sẽ tương tự mình làm như vậy, mình sẽ làm hết 17 cái com nha. Tiếp theo thì chúng ta tạo được 17 cái com như này rồi đúng không? Nhưng mà khi bấm thì chúng ta sẽ lại bị mất là các hiệu ứng nó nhấp nháy đúng không? Thì chúng ta sẽ làm như sau nha. Chúng ta sẽ vào đây, ở cái position ở đây thì mình sẽ gọi là mình sẽ copy cái gọi là cái ấy lên, được chưa? Mình copy cái này đi, mình copy Ctrl C này, Ctrl V này, được chưa? Mình phải mở 3D lên nhá. Lần lượt ở như này nhá, mình phải mở 3D của những cái com này lên nha. Đó, mình mở 3D lên, được chưa? Khi mình mở 3D lên thì bắt đầu mình ấn lệnh position ra, được chưa? Mình sẽ vào trong đây, mình sẽ copy một cái position của thằng, ví dụ đây. Đó, đây. Thì tiếp tục copy đi. Đó, mình sẽ copy của cái soi mà nãy mình bỏ lại đấy. Đó. Khi đấy thì là những cái position của mình nó sẽ được hiển thị như này á. Được chưa? Chữ nó sẽ được nhấp nháy như này nha. Ok. Thì tiếp theo nữa thì mình sẽ còn phải tạo ra một cái address, một cái nữa, một cái gọi là cái addressment này, new này. Chúng ta sẽ tạo ra một cái addressment new cho mình nhá. Ok, mình cho lên đầu đi. Đây, trong cái này ta nhấp vào đây nhá, ta chọn vào cái affix nhá, ta sẽ chọn vào tham nha, ta chọn vào poster tham nhá. Đó, chúng ta có thể tăng cái tốc độ biến đổi hình của cái này lên nha. Đó. Thì đấy thì bạn có thể thấy là chúng ta sẽ tăng các chỉ số này lên, thì chúng ta sẽ có được cái tốc độ biến đổi hình nó càng nhanh hơn nữa nha các bạn. Đó. Thì chúng ta thêm một cái adjustment layer này. Chúng ta sẽ vào thêm cái poster diagram này. Ok.